đồng lúa tình anh mặn nồng. Xin lễ cao đầu hai họ mừng vui, chúc cho ngày mới chúc đôi vợ chồng đẹp duyên, xin lễ hai lần bền lâu vui sống chung xây cuộc đời, duyên quê đầm ấm bên lều tranh một mái trước sau chung tình, mai sau nắng đổ mưa xa trăm năm hạnh phúc tình ta luôn đậm đà, mai sau nắng đổ mưa xa trăm năm hạnh phúc tình ta luôn đậm đà, mai sau nắng đổ mưa xa trăm năm hạnh phúc tình ta luôn đậm đà. Mà. Ôi vậy là ông xã Tương Lai em hết ý luôn á nha. Tình đẹp như mơ, cuộc tình em như thơ, sẽ mãi còn mang trong trái tim nồng nàn. Cuộc tình đẹp như mơ, cuộc tình em như thơ, chớ trách quan tình phán gian dối trên địa đàng. Tình đẹp không gian dối, ta đã trao về người. Tình đẹp không xa đó, ôi những đêm hẹn hò. Tình tựa như làn gió, bay khắp nơi cùng người. Tình là men rượu đắng mà lòng ta say mơ. Cuộc tình đẹp như mơ, cuộc tình em như thơ. Nếu biết trước được yêu, ta sẽ yêu thật nhiều. Cuộc tình đẹp như mơ, cuộc tình em như thơ. Sẽ giữ mãi tình yêu, ta ước mong em.
thưa các cô, kính thưa các ông, các bà, thưa toàn thể anh em nội ngoại, cô dì chú bác, bạn bè, thanh niên nam nữ của hai cháu Thắng và Ngân. Đấy, tôi đi. Gia đình Nguyễn Điển sinh nhật Ngân, gia đình ông Hòa sinh nhật cháu Thắng đã nuôi dạy khôn lớn và trưởng thành. Hôm nay là ngày này của hắn tốt, là ngày vui, ngày phúc của hai cháu, được sự nhất trí của hai chính quyền địa phương, được sự đồng ý của hai gia đình ông Điền và ông Hòa đã thống nhất tổ chức lễ thành hôn cho hai con. Tôi cùng phái đoàn nhà gái đã đưa cháu Ngân về đến gia đình nhà chồng, làm con, làm dâu các cô và gia đình nhà ông Hòa. Kể từ giờ phút này, cháu Ngân tuy con lớn nhưng sự hiểu biết về gia đình, về xã hội còn hạn chế. Kính mong các cô, các bà cũng như gia đình nhà ông Hòa dạy dỗ và khuyên bảo con cháu để cháu Ngân được trưởng thành là dâu, là con ngoan trong gia đình. Thay mặt thằng nhà gái, xin chân thành cảm ơn sự đón tiếp nhiệt tình và vui vẻ của gia đình nhà trai. Thay mặt nhà gái, tôi xin đầu xuân năm mới xin kính chúc các cô, ông, các bà, cô dì, chú bác toàn thể hơn sang năm mới nhiều niềm vui, nhiều sức khỏe và hạnh phúc thành đạt. Xin chân thành cảm ơn. Vâng, và xin chúc mừng một trăm năm mới để chúc mừng với nhân dân. Kính thưa các cô, ông, các bà của gia đình đại hai họ đến dự hôn lễ cho hai cháu Thắng và Ngân, cũng như ông đại diện của họ nhà gái đã nói, được sự nhất trí của chính quyền địa phương, được sự nhất trí của hai bên gia đình ông bà, ông Hòa và ông Điền cùng nội ngoại hai bên để làm lễ đính hôn cho hai cháu ngày hôm nay. Thay mặt gia đình ông bà, ông Hòa cũng như là đại diện của họ nhà trai, chúng tôi xin chân thành cảm ơn tới tất cả các cô, ông, các bà, cô dì, chú bác, anh em, bạn bè gần xa của hai bên gia đình cũng như các cháu và con đối xóm. Giữa cái tình cảm thân mật này, không quản ngại dù đường xá gần hoặc xa, nhưng cái lòng mà các cô, ông, các bà đến để chung vui với hai bên gia đình, nhất lại là đưa các cháu về đến nhà, đến nơi để các cháu thắp nén hương lên kính báo với tổ đường. Ngày hôm nay chính thức cháu Ngân là con dâu của gia đình ông bà Hòa, cũng là cháu của toàn thể các cụ, ông, các bà ở bên nội, và cũng là kính chúc để tức là các cháu có được cái niềm vui mới, hân hoan mới bước đầu đời của các cháu. Thì tôi xin chân thành cảm ơn tới tất cả các cụ, công, các bà bên nội, bên ngoài của hai gia đình họ nhà trai cũng như họ nhà gái, cùng toàn thể anh em bạn bè gần xa để đến để được chung vui của ngày hôm nay với gia đình của ông bà Hòa cũng như là đại gia đình của họ nhà trai. Chúng tôi thay mặt gia đình, xin cảm ơn tấm lòng tất cả các ông, các cụ, công, các bà hai bên gia đình. Xin chân thành cảm ơn. Vâng, xin cảm ơn ông Báo. Chúng ta một trăm lễ để chúc mừng. Vâng, sau đây xin mời cô dâu và chú rể của bạn. Và đúng là chúng sinh chúng không thể quên đi những bậc làm cha làm mẹ. Vâng, đúng là hôm qua cô dâu còn khoác áo hoa cà, cô dâu đi dự ảnh. Hôm nay cô dâu đã mặc khoác váy cưới làm về làm dâu. Và cô dâu của chúng ta hôm nay có đẹp gái không ạ? Bạn đã nhìn thấy cô dâu hôn chú rể bao giờ chưa? Cảm ơn.
kim ơi. Từ tiên chấp hình công xin gửi tặng tới các cô ông, các bà, cô dì, chú bác, cùng mẹ, thằng xóm trên làng dưới cô dâu rể trong buổi chiều ngày hôm nay. Một lời chào, một lời chúc trân trọng nhất. Vâng, và đây gửi tới tài sắc buổi chiều nay thì Minh Công sẽ gửi tới các bạn trẻ một chủ lý thức khúc được mang tựa đề Tình yêu trên dòng sông Quan Hò. Vâng, để được các khúc này chúng ta cho một tràng thật to để chúc mừng đưa tài sắc buổi tối chiều nay được ạ.
nhất lòng anh. Em đẹp nhất nhất trên đời. Kết hoa nhìn em thấy đời thêm đắm say, em đẹp nhất trên đời, em đẹp nhất trên đời. Em dễ thương từng giấc hương, em thấm tươi và duyên dáng. Sao đời anh.